Hôm nay, Phú Lâm, nông dân làm báo sẽ trình bày bản tin thế giới mới nhất đến quý bà con cô bác. Kính thưa quý bà con cô bác gần xa, từ bến Ninh Kiều đến tận bờ kè Cà Mau. Hôm nay bản tin thế giới mới nhất xin được chèo xuồng đưa quý vị lội ngược dòng tin tức quốc tế. Nơi mà chính trị như con nước lớn, quân sự như cá tra quẩy đuôi, và ngoại giao thì như ghe chở mắm nặng mùi nhưng không thể thiếu. Lầu Năm Góc, trâu già lật chuồng, gom rơm trước bão. Bộ trưởng Quốc phòng Mỹ BTSC vừa quăng một cú lưới rộng khắp, triệu tập gần 800 tướng tá và đô đốc từ khắp hang cùng ngõ hẻm của quân đội Mỹ về căn cứ thủy quân lục chiến ở Virginia. Bà con nghe mà tưởng như hội chợ đầu mùa, nhưng thực ra đây là cuộc họp khẩn cấp kiểu gom rơm trước bão, mà chưa ai biết bão từ đâu thổi tới. Theo tờ Washington Post, chưa từng có ai ở Lầu Năm Góc chơi chiêu gom hết đầu đàn về chuồng như ông Hegseth. Lệnh triệu tập được ban ra ngay sau khi ông này công bố kế hoạch tái cơ cấu toàn bộ hệ thống mới. Phát ngôn viên Phil Bannien thì úp mở như cá lóc trong rọ, chỉ xác nhận ông Hegseth sẽ phát biểu, còn nội dung thì bí mật quân sự. Chính phủ Mỹ tôm chui vào lưới, ngân sách sắp cạn. Trong khi đó, Nhà Trắng đang đứng trước nguy cơ đóng cửa chuồng nếu Quốc hội không thông qua ngân sách trước ngày 30 tháng 9. Một số quan chức cảnh báo có thể xảy ra làn sóng sa thải, như thể đang chuẩn bị cho mùa nước nổi. Ai không biết bơi thì ráng mà bám xuồng. Việc triệu tập tướng tá quy mô lớn khiến thiên hạ đồn đoán, phải chăng đây là cú gom quân để chuẩn bị cho một trận lội nước chính trị. Từ ngày ông Hegseth lên nắm quyền, hàng loạt tướng lĩnh bị đuổi ra khỏi ao, trong đó có tướng không quân Stanley Quinton Brown, một con cá lớn trong hệ thống chỉ huy. Các nhà phân tích gọi đây là trâu già lật chuồng, chưa từng có tiền lệ, nhưng lại rất hợp với phong cách đổi tên Bộ Quốc phòng thành Bộ Chiến tranh theo ý Tổng thống Donald Trump. Nga-Ukraine, khinh khí cầu bay như mây, UAV như cá lội ngược dòng. Ở bên kia bán cầu, chiến sự Nga-Ukraine đang chuyển từ mặt đất lên trời. Tổng thống Ukraine Zelensky tuyên bố nếu nhận được vũ khí tầm xa từ Mỹ, thì các quan chức Nga nên nằm rõ vị trí hầm trú ẩn. Nghe mà như lời nhắn gửi từ ông chủ vừa cá cho đám cá trà đang bơi lội bên kia bờ. Ukraine tung ra hàng loạt khinh khí cầu, loại bong bóng bay mang đầu đạn, như thể thả mồi nhử cho hệ thống phòng không Nga. Nhưng theo Bộ Quốc phòng Nga, họ đã bắn hạ 69 UAV, còn khinh khí cầu thì không thấy nhắc tới. Dân Moscow thì báo cáo thấy bong bóng bay lơ lửng như đám mây mù khô, khiến ai cũng ngước nhìn mà không biết đó là mắm hay muối. Chiến thuật UAV, cá lội ngược dòng gặp lưới mới. Theo các chuyên gia, Ukraine đang gặp khó khăn vì Nga đã học bài và cải tiến chiến thuật. UAV Ukraine bay vào lãnh thổ Nga nhiều hơn, nhưng tỷ lệ trúng mục tiêu lại giảm như cá lội ngược dòng gặp lưới mới. Nga thì sơn UAV màu đen, bay cao hơn, tránh bị phát hiện như cá trê núp dưới bùn.